Lúc đó là 1 giờ sáng. Một người đàn ông đang lái xe về nhà. Con đường rất là tối. Đột nhiên, ảnh nhìn thấy một bé gái. Cô bé đang lang thang một mình. Người tài xế bước xuống xe. Ảnh đi tới chỗ cô bé. Con bé chỉ khoảng 2 tuổi, xấp xỉ tuổi con của ảnh. Ảnh không biết cô bé sống ở đâu. Ảnh thấy rất là lo lắng. Ảnh phải đi tìm ba mẹ của cô bé. Nhưng mà ảnh cần sự giúp đỡ. Xung quanh rất là yên tĩnh. Mọi người đã đi ngủ hết. Ảnh cố gắng gõ cửa từng nhà. Ảnh làm như vậy hơn 3 phút. Cuối cùng, một người đàn ông mở cửa. Ổng nhận ra cô bé. Người đàn ông dẫn anh tài xế tới nhà cô bé. Nhà của cô bé ở gần đấy. Mẹ của cô bé rất là vui khi tìm thấy con. Bố cô bé đi làm xa. Mẹ cô bé cảm thấy mệt mỏi sau khi làm việc và đã ngủ quên. Đêm đó trời rất là nóng. Cô bé thức dậy và đi ra ngoài một mình. May mắn là con bé đã gặp được anh tài xế. Gia đình cô bé rất biết ơn. Ảnh là một người tài xế tốt bụng.